Xin chào tất cả các bạn đang xem kênh du lịch của Thỏ Trắng. Chưa đi chưa biết 36 phố phường, đi rồi thương nhớ Hà Nội trong tim tôi. Hà Nội được biết đến là cái nôi của nền văn hóa Việt Nam, thủ đô nước ta với lịch sử hơn 1.000 năm văn hiến. Phố cổ Hà Nội, nơi lưu giữ những nét văn hóa vượt thời gian. Khi du lịch trên phố cổ Hà Nội, bạn dường như được trở về với cội nguồn, đi trên những con đường, tham quan những công trình lịch sử đã lưu giữ ký ức của thủ đô. Có thể nói, đến Việt Nam mà chưa tới Hà Nội thì coi như chưa đặt chân tới nơi này. Ngày nay với sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế thì thủ đô Hà Nội đã mở rộng ra rất nhiều, xác nhập nhiều địa phương và vùng đất của thủ đô mới. Các huyện chuyển thành các quận trực thuộc thành phố. Tuy nhiên, đến thăm phố cổ Hà Nội chỉ là thăm khu phố cổ, trái tim Hà Nội, chính là nguồn gốc của cội rễ mảnh đất này. Nét văn hóa ẩm thực tại phố cổ Hà Nội được kết tụ ngàn năm và rồi hàng giờ, hàng ngày nó còn được bổ sung thêm văn hóa ẩm thực đa dạng để phục vụ nhu cầu ăn uống của du khách khi tới thăm nơi này. Vì vậy, khi đến thăm phố cổ Hà Nội thì chắc chắn bạn sẽ không thể bỏ qua những địa điểm món ăn này hứa hẹn sẽ mang đến cho bạn nhiều cung bậc cảm xúc khó quên. Nếu bạn có nhu cầu thực hiện một chuyến đi du lịch thăm phố cổ Hà Nội, có lẽ phương tiện di chuyển tốt nhất bạn nên lựa chọn đó là xe buýt hoặc là taxi, hoặc là phương tiện phổ biến nhất là xe ôm. Đến đây, khi xuống xe, bạn không phải bận tâm về việc coi giữ xe phương tiện. Bạn có thể dành thời gian đi bộ, tham quan toàn bộ các con phố, tìm hiểu lịch sử, văn hóa nơi này một cách thoải mái, dễ chịu nhất. Địa điểm đầu tiên đó là Hồ Hoàn Kiếm. Đây có thể coi là trái tim của phố cổ, mang mảng màu xanh yên tĩnh. Trong một thành phố ồn ào náo nhiệt, Hồ Hoàn Kiếm hay còn gọi là Hồ Gươm, rộng khoảng 12 hecta, gắn liền với truyền thuyết rùa thần đòi gươm vua Lê Lợi sau khi nhà vua lãnh đạo nhân dân dẹp giặc thống nhất đất nước. Từ xưa thì Hồ Hoàn Kiếm đã nổi tiếng và nằm ngay trong trung tâm thành phố Hà Nội. Nó là nơi thu hút rất nhiều khách du lịch trong và ngoài nước. Nơi đây hiện nay vẫn có giống rùa quý hiếm, được người dân tôn là bậc thần thánh linh thiêng. Thỉnh thoảng vẫn nổi trên mặt hồ. Đây cũng là điểm tham quan thuận lợi, bởi bên cạnh còn có rất nhiều điểm du lịch khác mà khách du lịch có thể thuận tiện ghé thăm. Đền Ngọc Sơn, cầu Thê Húc, vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, rạp múa rối nước Thanh Long, tượng đài cảm tử cho Tổ quốc quyết sinh, đền Bà Kiệu, tượng vua Nê, kem Thủy Tạ, cà phê view đẹp tại tòa nhà Hàm Cá Mập. Ngoài ra đến đây, bạn có thể thưởng thức món kem Trà Tiền nổi tiếng. Thương hiệu kem đã đi vào lòng người, hàng ngàn đời xưa đến nay vẫn giữ được hương vị đặc biệt. Vị rất riêng, ngon hấp dẫn mà không nơi đâu có được, dù cùng là thương hiệu kem Tràng Tiền. Một số món ăn nổi tiếng khác như bún chả, bún thang tại Bá Đức, 48 Cầu Gỗ, bún đậu mắm tôm, ngõ 31, phố Hàng Khay, hoa quả dầm, sữa chua ở khu phố Tô Tịch, quán cà phê phố cổ 11, Hàng Gai. Bạn hãy đến đây và thử một lần cảm nhận bạn nhé. Địa điểm thứ hai đó là Văn Miếu Quốc Tử Giám. Nếu kể tên các địa điểm du lịch Hà Nội bậc nhất xưa và nay, có lẽ ai cũng nghĩ đến ngay đó là Văn Miếu Quốc Tử Giám. Đây là một quần thể kiến trúc văn hóa hàng đầu và là niềm tự hào của người dân thủ đô khi nhắc đến truyền thống ngàn năm văn hiến Thanh Long Đông Đô Hà Nội. Văn Miếu Quốc Tử Giám được xem là biểu tượng tri thức của nền giáo dục Việt Nam. Nơi đây thờ phụng các bậc tiên thánh, tiên sư của đạo Nho, tư tưởng của Quốc Tử Giám, Chu Văn An, người thầy tiêu biểu về đạo cao, đức trọng của nền giáo dục Việt Nam. Mời bạn đến ghé thăm nơi này. Địa điểm thứ ba đó là đền Ngọc Sơn. Khi đến thăm phố cổ Hà Nội thì đền Ngọc Sơn là điểm đến tiếp theo không thể bỏ qua. Đền nằm ở trên đảo ngọc của Hồ Hoàn Kiếm, là nơi thờ thần Văn Xương và Đức Thánh Trần. Khi đến tham quan địa điểm này, tức là bạn đã tham quan cầu Thê Húc. Bởi muốn vào đền Ngọc Sơn thì bạn phải đi qua cầu Thê Húc, cây cầu nổi tiếng trong văn hóa của người Việt Nam. Ngày nay quần thể công trình đền Ngọc Sơn, cầu Thê Húc, đảo Ngọc được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt ở Việt Nam. Xung quanh địa điểm này bạn có thể tìm hiểu được lịch sử văn hóa Hà Nội dễ dàng qua nhiều băng rôn, khẩu hiệu, các bức tranh được thành phố xây dựng thời gian gần đây nhằm quảng bá du lịch Hà Nội ngàn năm văn hiến. Thứ tư đó là phố Hàng Mã, là con phố đáng tham quan nhất trong tổng thể 36 phố phường. Dịp Trung thu hay dịp Tết Lễ âm lịch, phố Hàng Mã được xem là những con phố đông đúc và đặc biệt rực rỡ sắc màu nhất của Hà Nội. Đặc trưng của mặt hàng buôn bán của con phố này là hàng mã như tên gọi của nó. Và mỗi dịp lễ, con phố này được trang hoàng đẹp mắt, hoành tráng bằng đèn lồng, đồ chơi,
bóng bay cờ hoa rực rỡ khiến không gian nơi đây ngập trong âm thanh, màu sắc, ánh sáng. Ngoài ra nó còn mang đậm văn hóa Á Đông truyền thống bởi màu sắc tâm linh, các sản phẩm vàng mã với đủ hình hài, màu sắc, kích thước. Ẩm thực tại đây có bánh mì phố, đặc ruột, thơm ngon nước tiếng Hà Thành, hay xôi ba tê được bán tại hàng mã. Xôi được nấu khéo, đều tay, dẻo thơm, chất trong từng hạt gạo. Thịt kho được tẩm ướp đậm đà, giúp nhà còn giữ nguyên chất. Nó được tỏa hương thơm phức, có khả năng kích thích mọi giác quan của người thưởng thức. Hay phở tu nùn được bán tại địa chỉ 68 Hàng Mã Hoàn Kiếm, còn có nét đặc trưng riêng bởi vị nước dùng được hầm từ xương đậm đà, nước phở thịt từ ngọt trong xương. Thứ năm đó là nhà cổ Mã Mây. Như các con phố khác, nhà cổ Mã Mây thì được nhà nước chọn lựa là một trong những di sản văn hóa của dân tộc, được bảo tồn. Đây là điểm tham quan hấp dẫn, đặc trưng của phố cổ đấy nhé. Cụ thể, ngôi nhà ở số 87 Mã Mây chứa đựng những nét đặc trưng của nhà cổ xưa trong văn hóa con người Hà Nội. Đến đây bạn sẽ cảm nhận cuộc sống của người Hà Nội xưa, các trang thiết bị trong ngôi nhà truyền thống. Hiện nay, ngôi nhà được mở cửa thường xuyên để đón khách du lịch trong và ngoài nước đến thăm, nghiên cứu về văn hóa và kiến trúc của người Việt Nam. Thứ sáu đó là đền Bạch Mã, điểm tham quan bạn nên đến. Đây được coi là một trong những tứ trấn của kinh thành Thăng Long xưa. Đền nằm ở giữa phố Hàng Buồm, số nhà 76-78, thờ thần Long Đỗ và ngựa trắng với lịch sử nghìn năm được bảo tồn rất chu đáo. Hầu như vẫn giữ được nét cổ kính lâu đời, nhưng vẫn mang dáng dấp hiện đại. Nơi linh thiêng, khói hương nghi ngút, được người dân Hà Nội thường xuyên lễ bái tại nơi này. Thứ bảy là phố Tạ Hiện, con phố nổi tiếng chuyên phục vụ nhu cầu ăn uống của du khách. Hàng năm, các quán thì san sát nhau trên những con phố, lúc nào cũng đông nghịt, thực khách thưởng thức các món ăn nổi tiếng, nhất là vào buổi chiều tối. Ngoài các món ăn hấp dẫn với giá cả phải chăng, đây còn là địa điểm uống bia nổi tiếng ở Hà Thành, được nhiều người biết đến. Đó là 1903. Bạn có thể tham gia lên sàn tại đây vào khoảng 21 giờ tối. Nhưng món ăn bạn không thể bỏ qua tại phố Tạ Hiện, như bát bún mọc với những miếng mọc thịt cùng mọc nhĩ thêm gia vị, nhưng quán bún mọc ở Tạ Hiện thì được nhiều người biết đến. Bò nướng chảo gang, thịt bò hầm, nầm bò được tẩm ướp gia vị đậm đà, đem nướng trên chảo gang cùng những miếng khoai tây chiên vàng. Hay nem chua rán, khoai tây chiên. Đây là bộ đôi không thể thiếu trong danh sách món ăn ngon tại phố Tạ Hiện. Những miếng nem chua được tẩm bột ướp, chiên xù, vàng ruộm khi chấm tương ớt. Đặc sắc, thơm ngon, bạn sẽ không quên đâu. Cũng ngay tại phố cổ Hà Nội, bạn có thể ghé thăm ô Quan Trưởng, thiết kế theo kiểu vọng nâu nét đặc trưng thiết kế nhà Nguyễn, và là một trong 5 ô cửa sổ còn sót lại của kinh thành Thăng Long xưa. Nó có cái tên ô Quan Trưởng bởi nó ghi công ơn của vị quan trưởng Cơ trong thời kỳ chống Pháp và chiến đấu anh dũng, hy sinh bảo vệ thủ đô Hà Nội. Thứ 9 là chợ đêm phố cổ Hà Nội, thuộc quận Hoàn Kiếm, bao gồm 3 con phố chính: phố Hàng Đào, phố Hàng Ngang và phố Hàng Đường. Điểm nhấn và điểm tham quan rất đặc biệt. Chợ chỉ mở cửa từ 18 giờ đến 23 giờ các ngày thứ 6, thứ 7, chủ nhật hàng tuần, khác với các địa phương khác. Chợ đêm thường họp qua đêm và rất là khuya. Chợ có truyền thống lâu đời, địa điểm buôn bán sầm uất với khoảng 4.000 gian hàng đủ các loại mặt hàng, nhiều nhất là quần áo, giày dép tới đồ dùng gia dụng, các đồ thủ công, quà lưu niệm. Giá cả ở đây rất rẻ cho dân buôn và người mua bình dân. Đến với phố cổ Hà Nội, du khách không chỉ chiêm ngưỡng nét đẹp cổ kính, trầm mặc, mà bạn còn thỏa sức khám phá ẩm thực tại nơi này. Các món ăn đặc sắc tại đây: bò nầm, bò cuốn nấm nướng. Còn gì tuyệt vời hơn khi đi dạo quanh những con phố cổ, ngắm nhìn vẻ đẹp thơ mộng của thành phố về đêm, thưởng thức hương vị thơm ngon của bò cuốn trong thời tiết se lạnh. Xiên nướng giữa không gian hữu tình của phố cổ, cầm trên tay những xiên thịt nướng thơm nừng nóng hổi, còn là một trải nghiệm khó quên. Hay bánh trôi tàu. Về với phố cổ, du khách có thể thong dong lựa chọn những món ăn vặt được bày bán ở các quầy hàng với giá cả thì rất là thơm ngon, bình dân. Điểm đến tiếp theo có thể kể đến đó là chợ Đồng Xuân. Đây từ xưa cũng như ngày nay vẫn là một trong những khu chợ lớn nhất ở Hà Nội, nói chung và phố cổ nói riêng. Các sản phẩm từ giá trị cao đến thấp để được bày bán ở nơi này.
Nhiều mặt hàng chỉ đến đây bạn mới có thể tìm thấy. Nói đến đây, bạn có thể cảm nhận được nguồn hàng phong phú của khu chợ này. Ngày nay vào các tối thứ Bảy hàng tuần, trên các tuyến phố có tổ chức các buổi diễn giao lưu văn hóa nghệ thuật, từ hiện đại đến các tiết mục dân gian truyền thống như chèo sẩm, quan họ, ca trù, nhảy hip hop, ca nhạc tấu hài. Đây là hoạt động độc đáo của chợ đêm phố cổ, gây thích thú cho du khách trong và ngoài nước. Đáp ứng nhu cầu của bạn. Khung cảnh hàng ngày, người mua kẻ bán tấp nập, sầm uất, buôn bán nhiều các mặt hàng. Khi đi du lịch phố cổ, bạn nên bỏ quỹ thời gian để tham quan nơi đây, để có thể lựa chọn và mua những món quà để đem về làm quà tặng cho bạn bè nhé. Tuy nhiên, bạn nên trả giá khi mua tại nơi này. Ăn gì tại chợ Đồng Xuân? Có quán hủ tiếu Bắc Hạnh. Hay nếm thử hương vị bánh tôm thơm phức. Chợ Đồng Xuân còn bán rất là nhiều loại bánh ăn vặt hấp dẫn như bánh giò, bánh dày, bánh bao, bánh rán bi với mức giá chỉ vài ngàn đồng một chiếc. Trải qua bao thăng trầm của đất thủ đô, những con đường, khu phố, con người vẫn đi cùng năm tháng. Trường tồn cho đến tận bây giờ, Hà Nội 36 phố phường không chỉ nổi tiếng là nơi ăn chơi bậc nhất Hà Thành, mà còn lưu giữ biết bao giá trị lịch sử, văn hóa hơn 1000 năm văn hiến. Trên đây là những địa điểm du lịch Hà Nội mà các bạn có thể đi trong một ngày khi đã đặt chân đến đất thủ đô. Bên cạnh đó vẫn còn rất nhiều địa điểm hấp dẫn khác đang chờ bạn khám phá. Chúc các bạn có một hành trình đáng nhớ, thật thú vị và nhiều niềm vui. Đừng quên ấn đăng ký kênh, ấn thích để ủng hộ kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.